Trong Đấu La Đại Lục, như các bạn đã biết, sau khi hoàn thành xong 9 khảo hạch, Đường Tam đã chính thức trở thành hải thần và sở hữu hải thần thân trang cùng hải thần tam xoa kích. Thế nhưng, ít ai biết rằng bộ hải thần thân trang trên người Đường Tam lại đến từ sự tiến hóa của 6 khối hồn cốt. Còn nữa, khác với hải thần đời trước, sau khi trở thành hải thần, Đường Tam còn có cho mình thêm một vũ khí vô cùng lợi hại, đó chính là 8 cánh sau lưng. Vậy thì, bộ hải thần thần trang cùng hải thần 8 cánh này, Đường Tam đã có được nó nhờ những hồn cốt nào? Vậy thì ở video ngày hôm nay, chúng ta cùng nhau tìm hiểu một chút nhé! Đầu tiên, chúng ta sẽ bắt đầu với tinh thần ngưng tụ trí tuệ đầu hồn cốt tu vi 5 vạn năm. Khối hồn cốt này, tu vi của nó không phải là cao nhất, thế nhưng trải qua quá trình tiến hóa của Đường Tam, khối hồn cốt này có hiệu quả cùng năng lực chẳng kém hồn cốt 10 vạn năm là mấy. Càng đặc biệt hơn, trong quá trình truyền thừa thân vị, nhờ vào việc vượt qua cửa ải ái tình, Đường Tam đã thành công cải tạo nó. Sau đó, khối hồn cốt này cũng trở thành tam xoa khôi trong bộ chiến giáp của Đường Tam. Tiếp đến, hồn cốt tay phải, khối hồn cốt này đến từ hồn cốt của Thiên Thanh Ngưu Mãng có tu vi 10 vạn năm. Trong quá trình truyền thừa, khối hồn cốt này đã bị biến thành một hình dáng vô cùng xấu xí, khiến Đường Tam vô cùng căm phẫn. Thế nhưng rất may, linh hồn của Thiên Thanh Ngưu Mãng đã kịp thời nhắc nhở Đường Tam, bởi thế mà hắn đã kiềm chế được sự phẫn nộ trong tâm trí của mình. Cuối cùng, khối hồn cốt này đã trở thành khải giáp tay phải của hải thần thân trang. Tiếp đến hồn cốt tay trái, khối hồn cốt này đến từ Thái Thản Cự Viên, tu vi 10 vạn năm. Trong quá trình cải tạo khi truyền thừa, khối hồn cốt này là đặc biệt nhất. Khi rút ra để cải tạo, Đường Tam còn không phải chịu bất cứ đau đớn gì. Thế nhưng, một điều đặc biệt, ở khảo nghiệm này, Đường Tam phải vượt qua dục vọng khi đứng trước hắn là Thiên Nhận Tuyết, cơ thể không còn một mảnh vải che thân. Thế nhưng, với tình yêu với Tiểu Vũ, đứng trước hư ảnh mời gọi kia, Đường Tam tâm trí vẫn vô cùng kiên định và xuất sắc vượt qua cửa ải dục vọng. Và cũng nhờ vậy, khối hồn cốt này đã trở thành chiến giáp tay trái trong hải thần thân trang. Tiếp đến, hồn cốt chân phải. Khối hồn cốt này do mẫu thân của Đường Tam sau khi hiến tế để lại, tu vi của nó là 10 vạn năm. Và trong quá trình rút ra hồn cốt để cải tạo, cảnh tượng A Ngân hiến tế lại xuất hiện. Lúc này, chỉ cần Đường Tam chạm nhẹ là đã có thể cứu được mẹ mình. Thế nhưng, đứng trước cảnh tượng bi thương ấy, Đường Tam đã vô cùng kiên định. Và sau đó, nhờ có tử cực ma đồng, Đường Tam đã phá tan ảo ảnh để thành công vượt qua cửa ải đầy khó khăn. Cũng nhờ vậy, khối hồn cốt này đã được cải tạo thành công và trở thành khải giáp chân phải trong bộ chiến giáp của Đường Tam. Kế tiếp là hồn cốt chân trái, khối hồn cốt này đến từ một con tà ma Khổ Kính Vương, tu vi 10 vạn năm. Trong quá trình cải tạo nó, Đường Tam lại một lần nữa lạc vào ảo cảnh Tiểu Vũ vì mình mà hiến tế. Thế nhưng, đã có kinh nghiệm, tâm tình Đường Tam trong tình huống này không có một chút dao động nào. Bởi vậy, Đường Tam cũng thành công cải tạo hồn cốt và có được chiến giáp chân trái. Tiếp đến, khối hồn cốt thứ 6 chính là thân thể hồn cốt. Khối hồn cốt này đến từ một con Thâm Hải Ma Kinh Vương, tu vi gần 100 vạn năm. Cũng bởi vì khối hồn cốt này quá mạnh mẽ mà trong quá trình rút ra hồn cốt và cải tạo nó, Đường Tam đã phải đối mặt với sự đau đớn tột độ. Không chỉ vậy, Đường Tam còn phải đối mặt với sự khiêu khích tới từ Thâm Hải Ma Kinh. Thế nhưng, với kinh nghiệm từ tất cả những khảo nghiệm trước đó, Đường Tam đã lạnh lùng phớt lờ đi sự khiêu khích của Thâm Hải Ma Kinh. Qua đó, Đường Tam cũng thành công vượt qua cửa ải tà ác và biến khối thân thể hồn cốt này trở thành thân thể chiến giáp, giúp kết nối toàn bộ 6 khối hồn cốt tạo thành hải thần thân trang hoàn chỉnh. Và cuối cùng, khối ngoại phụ hồn cốt có tu vi thấp nhất nhưng lại tiến hóa mạnh mẽ nhất, đó chính là Bát Chu Mâu. Khối ngoại phụ hồn cốt này, theo năng lực của Đường Tam gia tăng mà nó đã vượt xa tu vi 10 vạn năm và trở thành khối hồn cốt đầu tiên của Đường Tam đạt tới thực lực thần cấp. Tuy trong quá trình cải tạo, Đường Tam đã phải trải qua những đau đớn từ thể xác khi hồn cốt bị rút ra. Thế nhưng, cũng nhờ thế mà Đường Tam đã được hưởng trái ngọt. Sau khi thành công vượt qua khảo nghiệm, Bát Chu Mâu đã trở thành hải thần 8 cánh vô cùng huyễn lệ. Thật không thể tưởng tượng được, với hải thần thân trang cùng với 8 cánh sau lưng, Đường Tam tay cầm tam xoa kích, không biết sẽ oai phong lẫm liệt như thế nào các bạn nhỉ? Bày tỏ quan điểm của các bạn ở dưới phần bình luận nhé! Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.